Tôi là ai? Tại sao tôi ở đây? Ý thức là gì? Những hạn chế của sáng tạo này là gì? Tại sao chúng ta không thể nhận thức được những hạn chế này? Tại sao ý thức lại mang theo bản ngã? Và tại sao chúng ta tồn tại ngay từ đầu? Đây là những câu hỏi tâm linh tối thượng. Hai ảo tưởng ngăn cản chúng ta trải nghiệm câu trả lời. Một bên ngoài và một bên trong. Ảo tưởng bên ngoài là vũ trụ mà chúng ta nhận thức xung quanh mình. Ảo tưởng bên trong là tâm trí. Khi chúng ta cố gắng hiểu ảo tưởng bên ngoài, từ góc nhìn cổ điển, mọi thứ dường như có trật tự và được chi phối bởi các quy luật, có thể dự đoán được. Nhưng khi chúng ta đi sâu hơn vào thế giới lượng tử, chúng ta gặp phải sự hỗn loạn. Các quy tắc của vật lý cổ điển không còn áp dụng được nữa. Mọi thứ trở thành vấn đề xác suất. Chúng ta vẫn không hiểu tại sao những quy luật tương tự hiệu quả trong thế giới cổ điển lại thất bại trong thế giới lượng tử. Ảo tưởng bên trong tâm trí hoạt động theo cách ngược lại. Ban đầu, nó có vẻ hỗn loạn và ngẫu nhiên, nhưng khi chúng ta đi sâu hơn, chúng ta bắt đầu tìm thấy sự bình yên và sự sáng suốt thiêng liêng. Tâm trí là một ảo tưởng, nhưng nó cho chúng ta trải nghiệm cuộc sống. Nó tạo ra sự mất cân bằng bên trong chúng ta, điều khiển sự tồn tại của chúng ta. Khi chúng ta đạt đến trạng thái vô niệm, ta có thể cảm thấy như một tảng đá tĩnh lặng và vô hồn. Mặc dù tâm trí mang lại sự sống cho chúng ta, tôi khuyến khích bạn hãy tìm kiếm sự giác ngộ để thoát khỏi ảo tưởng và trải nghiệm bản ngã đích thực của mình. Đây là một cơ hội mà chúng ta không nên bỏ lỡ, một cơ hội hiếm có để thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Vì hai ảo tưởng này, chúng ta không thể nghĩ xa hơn cuộc sống này. Nhưng chúng ta phải nhớ rằng, tạo vật này có những giới hạn. Nếu chúng ta bỏ lỡ cơ hội này, chúng ta có thể vẫn bị mắc kẹt trong vòng luân hồi. Chỉ thông qua tâm linh, chúng ta mới có thể vượt qua những giới hạn này. Bên cạnh những mục tiêu vật chất, chúng ta phải có một mục tiêu tâm linh, và mục tiêu đó nên là sự giác ngộ. Nếu mục tiêu tâm linh của bạn không phải là sự giác ngộ, thì bạn vẫn chưa đi trên con đường tâm linh đích thực. Bạn có biết hành trình tâm linh thực sự của mình bắt đầu khi nào không? Nó bắt đầu sau khi bạn giác ngộ, sau khi bạn đã trải nghiệm được con người thật của mình. Mọi thứ trước đó, dù chân thành đến đâu, cũng chỉ đơn giản là sự chuẩn bị. Cũng giống như trường mầm non chuẩn bị cho trẻ em học tập thực sự, các bài thực hành tiền giác ngộ của bạn chuẩn bị cho bạn hành trình, nhưng chúng không phải là hành trình thực sự. Mục tiêu tâm linh ban đầu của chúng ta nên là sự giác ngộ. Và sau đó, hành trình thực sự mới bắt đầu, một con đường dài và sâu sắc vẫn còn ở phía trước. Tôi có thể tự tin nói rằng chúng ta vẫn còn nhiều điều phải học về tâm trí. Chúng ta chỉ mới bắt đầu khám phá câu trả lời cho vô vàn câu hỏi xoay quanh nó. Trong cuốn sách này, tôi muốn chia sẻ cách một người giác ngộ hiểu những câu hỏi sau. Giác ngộ là gì? Giác ngộ liên hệ với tâm trí như thế nào? Tâm trí thực sự là gì? Chúng ta trải nghiệm những suy nghĩ và giấc mơ như thế nào? Tại sao chúng ta gặp phải những suy nghĩ tiêu cực và áp đảo? Làm thế nào chúng ta có thể kìm nén tâm trí? Sự bình an nội tâm ảnh hưởng đến suy nghĩ của chúng ta như thế nào? Những sức mạnh tâm linh nào định hình tâm trí? Những năng lượng tâm linh nào ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta? Tâm trí hiện tại là gì? Các loại suy nghĩ khác nhau là gì? Phương pháp thực hành tâm linh nào là tốt nhất và duy nhất có thể dẫn chúng ta đến sự giác ngộ? Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đang mời các bạn đón nghe tập 1 vào video podcast kế tiếp với chủ đề Tại sao việc cố gắng đạt được sự giác ngộ lại đáng giá? Bài đọc này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Khi còn nhiều điều để hỏi, bạn có thể hiểu được sự bình an nội tâm là gì? Bạn có thể tin vào sự thật? Có thoát khỏi khổ đau không? Thế nào là sống trong lạc thú? Bài đọc này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mời các bạn tiếp tục đón nghe tập 1 vào video podcast kế tiếp với chủ đề Tại sao việc cố gắng đạt được sự giác ngộ lại đáng giá? Daily Life Podcast, Anthony L. Chương 1, bạn có thể hiểu được bình yên nội tâm là gì? Steve là một tỷ phú tự thân. Ông làm việc không mệt mỏi để đạt được mục tiêu của mình, và mong muốn cuối cùng của ông là sống phần đời còn lại một cách bình yên trong ngôi nhà bên bờ biển. Sau khi nghỉ hưu, ông chuyển đến ngôi nhà bên bờ biển. Ông ngồi trên ban công, ngắm nhìn đại dương tuyệt đẹp và ngắm nhìn mọi người tận hưởng bãi biển. Ban đầu, ông tận hưởng sự tĩnh lặng và quang cảnh, nhưng chẳng mấy chốc, những suy nghĩ bắt đầu xuất hiện về tất cả những gì ông đã làm để đạt được thành công và việc nó có thể đã ảnh hưởng đến những người xung quanh như thế nào. Ông bắt đầu suy ngẫm về việc mình đã hành động tàn nhẫn như thế nào để đạt được mục tiêu,
và ông bắt đầu đặt câu hỏi về những quyết định trong quá khứ của mình. Những suy nghĩ này ngày càng mạnh mẽ hơn theo thời gian, và chẳng bao lâu sau, Steve thấy mình rơi vào trầm cảm. Gánh nặng của những suy nghĩ này dẫn đến sự bồn chồn và lo lắng. Ông khó ngủ vào ban đêm, và để tĩnh tâm, ông tìm đến thuốc ngủ và các chất kích thích khác. Bất chấp tất cả những thành tựu của mình, khi Steve cuối cùng muốn tìm kiếm sự bình yên, tâm trí ông lại không cho phép ông làm vậy. Chúng ta có thể đạt được những điều tuyệt vời trong đời, nhưng cuối cùng, chính tâm trí mới là thứ có thể đánh bại chúng ta, và Steve cũng không ngoại lệ. Rose có một tuổi thơ đầy sóng gió và bị ngược đãi, dẫn đến cảm giác tự thương hại, lòng tự trọng thấp và sự bất ổn nội tâm. Những khó khăn này gây ra các vấn đề tâm lý, và cô ấy sẽ la hét, nói lớn tiếng và hành xử bạo lực khi một số suy nghĩ nhất định xuất hiện. Với sự giúp đỡ của tư vấn, thuốc men, các nhóm hỗ trợ và bạn bè, Rose đã có thể hồi phục và sống sót. Tuy nhiên, bất chấp những tiến triển, cô ấy vẫn không thể sống một cuộc sống bình thường và cô ấy vẫn tiếp tục vật lộn. Mikan sinh ra trong một gia đình giàu có, và đến cuối tuổi đôi mươi, anh đã trải nghiệm mọi thứ mà cuộc sống mang lại. Anh đã nếm thử những món ăn ngon nhất, tinh tế nhất cũng như những món ăn tệ nhất, đã trải qua mọi cuộc phiêu lưu và đến thăm vô số nơi. Anh đã tận hưởng tất cả những thú vui mà tiền bạc có thể mua được. Tuy nhiên, anh sớm cảm thấy chán nản với cuộc sống của mình và tìm đến một vị đạo sư để hỏi điều gì có thể mang lại cho anh hạnh phúc lâu dài. Vị đạo sư giải thích rằng hạnh phúc đích thực không nằm ở bên ngoài mà ở bên trong, và người ta phải học cách cảm nhận nó. Sau đó, ông dạy Mikan một kỹ thuật thiền định để giúp anh khám phá sự bình yên nội tâm. Bất chấp mọi nỗ lực, Mikan không thể ngồi thiền yên quá 10 phút. Anh không thể tìm thấy sự bình yên, và anh không thể duy trì việc thực hành. Đôi khi, chúng ta cảm thấy ghen tị khi thấy ai đó trong vòng bạn bè dường như có tất cả mọi thứ tiền bạc, công việc tốt, xe hơi sang trọng, sắc đẹp, mối quan hệ xã hội tốt đẹp, nhà cửa khang trang và gia đình yêu thương. Nhưng rồi, chúng ta nghe nói họ đã tự tử. Chúng ta tự hỏi điều gì đã xảy ra và tại sao họ lại đưa ra quyết định như vậy. Chúng ta thường nghe về những người thành đạt dường như có tất cả danh vọng, sự giàu có và sự ngưỡng mộ của người khác nhưng họ lại bất ngờ kết thúc cuộc đời mình. Bất chấp tất cả thành công, họ không thể vượt qua những tiêu cực đã tích tụ trong cuộc sống. Họ đến một điểm mà họ không thể sống với chính mình nữa. Nhìn từ bên ngoài, mọi thứ trông có vẻ hoàn hảo. Họ duy trì những mối quan hệ tốt đẹp, cư xử đúng mực và sống như những cá nhân thành đạt. Nhưng khi nhìn kỹ, chúng ta có thể thấy sự bất hạnh và bất an bên trong họ. Họ liên tục đấu tranh nội tâm, không thể tìm thấy sự bình yên trong chính mình. Xung đột nội tâm này có thể dẫn đến nhiều điều suy nghĩ tiêu cực, cảm giác tội lỗi, ký ức đau buồn, cảm xúc thái quá và ác mộng, tất cả đều ảnh hưởng đến cuộc sống của một người. Một người giác ngộ hiểu được tầm quan trọng của sự bình yên nội tâm và cách xung đột nội tâm tác động đến sự bình yên và hạnh phúc tổng thể của một người. Bình an nội tâm là gì? Nhiều người mô tả bình an nội tâm một cách lãng mạn, nhưng tôi sẽ không làm vậy, tôi sẽ đi thẳng vào vấn đề. Bất cứ nơi nào có xung đột, chúng ta mất đi bình an. Đó có thể là xung đột giữa hai quốc gia, hai nhà nước, hai cộng đồng, hai con người, hoặc thậm chí là bên trong một con người. Bất cứ nơi nào có xung đột, bình an cũng mất đi. Môi trường nội tâm của một người có thể tạo ra xung đột nội tâm, dẫn đến thiếu bình an nội tâm. Điều này ảnh hưởng đến suy nghĩ và giấc mơ của họ và thường dẫn đến suy nghĩ tiêu cực. Nếu bạn đang tự hỏi tại sao việc thiếu bình an nội tâm và xung đột nội tâm lại dẫn đến suy nghĩ tiêu cực, trước tiên chúng ta cần hiểu, tâm trí là gì? Tâm trí đơn giản chỉ là những suy nghĩ và giấc mơ, nó vô hình và phi vật chất. Một người giác ngộ hiểu tâm trí là gì và nó được tạo ra như thế nào bên trong chúng ta. Cuốn sách này giới thiệu câu nói, tâm trí và vũ trụ là hai ảo ảnh ngăn cản chúng ta khám phá ra con người thật của mình. Mỗi người trải nghiệm ảo ảnh của tâm trí theo những cách khác nhau. Chúng ta trải nghiệm nó như một bộ phim nội tâm, một bộ phim tinh thần với cảm xúc, lời thoại và cảnh quay, giống như một bộ phim chúng ta xem trên màn hình. Mặt khác, các nhà khoa học xem tâm trí như một mạng lưới các tín hiệu điện. Nhờ công nghệ, họ có thể cho chúng ta thấy vùng nào của não bộ sáng lên để đáp ứng với những suy nghĩ nhất định. Một người giác ngộ trải nghiệm tâm trí chỉ là phản ứng. Phản ứng này có thể được chia thành hai cấp độ. Cấp độ phản ứng thứ nhất, đây là phản ứng của chúng ta đối với thông tin giác quan, trí nhớ và cảm xúc. Chúng ta trải nghiệm phản ứng này dưới dạng suy nghĩ hoặc giấc mơ. Ở cấp độ này, chúng ta không kiểm soát được phản ứng, chúng ta chỉ đơn giản phản ứng với bất kỳ đầu vào nào, thông tin giác quan, ký ức hoặc cảm xúc. Cấp độ phản ứng thứ hai,
Điều này đề cập đến cách chúng ta phản ứng với những suy nghĩ mà chúng ta trải nghiệm. Sau khi một suy nghĩ nảy sinh, phản ứng của chúng ta đối với suy nghĩ đó cấu thành cấp độ phản ứng thứ hai. Không giống như cấp độ đầu tiên, chúng ta kiểm soát được phản ứng này và chúng ta học cách quản lý nó trong suốt cuộc đời. Khi còn nhỏ, chúng ta có xu hướng theo đuổi suy nghĩ của mình và cố gắng hành động theo chúng. Thông qua cả những trải nghiệm tích cực và tiêu cực, chúng ta bắt đầu học được kết quả của những hành động đó. Ngoài ra, những bài học mà chúng ta nhận được từ cha mẹ hoặc người khác giúp định hình phản ứng của chúng ta. Theo thời gian, chúng ta học cách cư xử hoặc hành động khác đi khi một suy nghĩ tương tự xuất hiện lần sau. Nếu chúng ta trải nghiệm suy nghĩ như một phản ứng với tác động, tại sao mọi người lại có những suy nghĩ tiêu cực? Cấp độ phản ứng đầu tiên phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Ví dụ, nếu chúng ta tự trách mình, cảm thấy tự thương hại, không hài lòng với hoàn cảnh của mình hoặc trải qua sự bất hạnh, những trạng thái cảm xúc này sẽ tạo ra xung đột nội tâm. Xung đột nội tâm dẫn đến những phản ứng tiêu cực. Khi chúng ta phát triển sự đấu tranh nội tâm, nó tạo ra sự khó chịu bên trong, có thể dẫn đến sự tự ghét bỏ. Trong trạng thái tự ghét bỏ này, chúng ta bắt đầu phản ứng tiêu cực với tác động, thông tin giác quan, ký ức hoặc cảm xúc. Nhìn chung, khi còn nhỏ, con người có thể hình thành lòng tự trọng thấp, tự thương hại, tự trách hoặc mặc cảm tự ti do bị bạo hành thể chất hoặc tinh thần, bị bỏ bê, bị bắt nạt hoặc bị xã hội cô lập. Khi đối mặt với một tuổi thơ đầy sóng gió và bạo hành, dù là từ cha mẹ hay người khác, chúng ta có thể bắt đầu cảm thấy bất mãn hoặc bất hạnh với hoàn cảnh của mình. Sự bất ổn nội tâm này dẫn đến một cuộc đấu tranh nội tâm, và khi chúng ta trải qua những cú sốc chẳng hạn như cha mẹ ly hôn hoặc một sự kiện bi thảm liên quan đến người mình yêu, những sự kiện này có thể làm sâu sắc thêm sự khó chịu của chúng ta và tiếp tục thúc đẩy xung đột nội tâm. Khi lớn lên, chúng ta có thể phát triển xung đột nội tâm vì nhiều lý do khác nhau. Ví dụ, khi chúng ta thất bại trong cuộc sống cá nhân hoặc nghề nghiệp, khi chúng ta có những kỳ vọng không được đáp ứng, hoặc khi chúng ta cảm thấy tội lỗi về những hành động trong quá khứ, những trải nghiệm này cũng có thể dẫn đến sự bất mãn và bất hạnh. Những sự kiện tiêu cực bất ngờ, chẳng hạn như vận may thay đổi đột ngột hoặc mất đi một thứ gì đó quan trọng, cũng có thể kích hoạt cuộc đấu tranh nội tâm bên trong chúng ta. Xung đột nội tâm là nguyên nhân chính gây ra những suy nghĩ tiêu cực, và nó có thể phát triển ở mọi lứa tuổi. Nó có thể bắt đầu từ thời thơ ấu hoặc thanh thiếu niên, nhưng cũng có thể xuất hiện ở tuổi trung niên hoặc muộn hơn. Trong thời thơ ấu hoặc thanh thiếu niên, xung đột nội tâm thường phát triển do bị lạm dụng thể chất hoặc tinh thần, bị bỏ bê, bắt nạt hoặc bị xã hội cô lập. Nói cách khác, nó được hình thành bởi cách chúng ta bị cha mẹ, bạn bè hoặc bạn bè đồng trang lứa đối xử. Những câu hỏi như cha mẹ đối xử với tôi như thế nào, bạn bè hoặc bạn cùng lớp đối xử với tôi như thế nào, hoặc tôi cảm thấy thế nào về ngoại hình của mình, đều có thể đóng một vai trò. Thành tích học tập, thể thao hoặc các lĩnh vực khác, cùng với những khó khăn về gia đình hoặc tài chính, cũng có thể góp phần gây ra những sự kiện không may, chẳng hạn như xung đột giữa cha mẹ, khó khăn tài chính hoặc chấn thương, có thể dẫn đến cảm giác trầm cảm, lòng tự trọng thấp, tự thương hại, và cuối cùng là xung đột nội tâm. Nếu suy nghĩ được tạo ra như một phản ứng với đầu vào, thì tại sao mọi người lại có những phản ứng khác nhau với cùng một đầu vào? Chúng ta không giống như các chương trình máy tính, nơi chúng ta luôn nhận được cùng một kết quả cho cùng một đầu vào. Mặc dù suy nghĩ của chúng ta là phản ứng với đầu vào, nhưng có nhiều yếu tố ảnh hưởng đến cách chúng ta phản ứng. Mức độ ý thức, trạng thái cảm xúc, kinh nghiệm quá khứ, học hỏi và nỗi sợ hãi đều đóng vai trò trong việc định hình suy nghĩ của chúng ta. Ngoài ra, các yếu tố như lòng tự trọng thấp, tự thương hại, tự trách, bất hạnh và bất mãn đều có thể ảnh hưởng đến cách chúng ta xử lý và phản ứng với cùng một thông tin đầu vào. Làm thế nào chúng ta có thể trải nghiệm cấp độ phản ứng thứ hai? Một trong những kỹ thuật thiền phổ biến nhất là thiền chánh niệm. Trong thiền chánh niệm, chúng ta quan sát những suy nghĩ của mình, và một khi trải nghiệm một suy nghĩ, chúng ta buông bỏ nó. Nếu bạn nghĩ về nó, chúng ta đang làm gì ở đây? Chẳng phải đó chính là bản chất của cấp độ phản ứng thứ hai sao? Tôi hiểu rằng, chúng ta quan sát suy nghĩ, và một khi trải nghiệm nó, chúng ta buông bỏ nó. Nhưng còn hành động quan sát suy nghĩ thì sao? Bản thân nó, chẳng phải là một phản ứng sao? Ở đây, chúng ta có hai khía cạnh, một là quan sát suy nghĩ, và hai là buông bỏ nó. Buông bỏ là cấp độ phản ứng thứ hai. Tuy nhiên, quan sát suy nghĩ là một hình thức nhận thức, và đó là khía cạnh cơ bản tồn tại trong quá trình này.
Nhận thức này thường được gọi là ý thức. Tại sao chúng ta không có nhận thức ở cấp độ phản ứng đầu tiên? Bạn có thể thắc mắc, tại sao những suy nghĩ và giấc mơ dường như ngẫu nhiên và tại sao chúng ta không thể kiểm soát chúng? Tại sao chúng ta không nhận thức được những suy nghĩ hoặc giấc mơ của mình nếu chúng chỉ là phản ứng với thông tin đầu vào, phải không? Hãy để tôi đặt ra một câu hỏi ngược lại, khi bạn ngồi thiền, bạn nhận thức được những suy nghĩ của mình và bạn buông bỏ chúng, thay vì hành động theo chúng, đúng không? Nhưng tại sao chúng ta không thể buông bỏ những suy nghĩ khi không thiền? Tại sao chúng ta lại đau khổ theo cách này? Tại sao chúng ta lo lắng về những suy nghĩ của mình? Tại sao chúng ta hối hận về hành động của mình sau khi làm điều gì đó? Chúng ta có đang hành động với sự tỉnh thức trong từng khoảnh khắc không? Khi thiền, chúng ta có thể buông bỏ những suy nghĩ. Vậy tại sao, khi không thiền, chúng ta lại khó buông bỏ những lo lắng và suy nghĩ tiêu cực? Tại sao chúng ta lại hét lên khi một suy nghĩ nào đó xuất hiện? Tại sao chúng ta lại trốn tránh hoặc khóc lóc khi đối mặt với những suy nghĩ tiêu cực? Tại sao chúng ta lại hối hận về hành động của mình thay vì buông bỏ chúng ngay lúc đó, như khi chúng ta thiền? Chúng ta đang mất nhận thức ở đâu? Dường như không chỉ ở cấp độ phản ứng đầu tiên, mà cả ở cấp độ phản ứng thứ hai, chúng ta cũng mất nhận thức. Nếu không phải lúc nào cũng vậy, thì ít nhất cũng đôi khi. Bạn có biết điều gì khiến chúng ta mất nhận thức không? Tại sao chúng ta mất nhận thức? Đó thực ra và cũng là câu hỏi mà tôi muốn hỏi bạn. Tại sao chúng ta mất kiểm soát hành động của mình? Khi thiền, chúng ta có thể buông bỏ phản ứng của mình với những suy nghĩ, nhưng chúng ta lại khó làm điều tương tự khi không ở trong trạng thái thiền. Tại sao cuối cùng chúng ta lại hành động theo những suy nghĩ đó, rồi sau đó lại hối hận về hành động của mình? Tại sao chúng ta mất kiểm soát? Đây chính là ảo tưởng mà tôi muốn thảo luận trong cuốn sách này. Ảo tưởng này tạo ra sự mất cân bằng bên trong chúng ta. Nó giống như việc đi trên dây cần thời gian để học và điều chỉnh. Đôi khi, chúng ta bị ngã khỏi dây, đôi khi, chúng ta lại nhào lộn trong khi giữ thăng bằng. Khi còn nhỏ, chúng ta không biết nên bỏ qua suy nghĩ nào và nên hành động theo suy nghĩ nào, hay ngay từ đầu nên hành động như thế nào. Khi lớn lên, chúng ta bắt đầu học cách điều hướng những suy nghĩ và hành động này một cách có ý thức hơn. Điều gì đến trước, đó là những suy nghĩ tiêu cực, đấu tranh nội tâm, hay tự trách móc và tự ghét bỏ bản thân. Đây là dòng chảy: 1. Bất mãn hoặc bất hạnh. 2. Tự thương hại, tự trách hoặc tự ghét bỏ. Đấu tranh nội tâm hoặc xung đột nội tâm. 3. Phản ứng tiêu cực với những gì tiếp nhận. Chúng ta phát triển sự bất mãn hoặc bất hạnh vì nhiều lý do. Nó có thể đến từ cách cha mẹ hoặc bạn bè đối xử với chúng ta, ngoại hình, bắt nạt, tình hình tài chính, vấn đề sức khỏe, hoặc bất kỳ tình huống nào khác dẫn đến sự bất mãn hoặc bất hạnh trong cuộc sống, từ đó có thể dẫn đến tự thương hại, tự ghét bỏ hoặc đổ lỗi. Quá trình này bắt đầu rất chậm, nhưng tất cả những điều này cản trở sự bình yên nội tâm của chúng ta và cuối cùng dẫn đến những phản ứng tiêu cực. Chúng ta có luôn trải qua những suy nghĩ tiêu cực theo trình tự này không? Nghĩa là, sự bất hạnh có luôn dẫn đến xung đột nội tâm, rồi sau đó dẫn đến những suy nghĩ tiêu cực không? Vâng, đó là điều tôi hiểu thông qua trải nghiệm tâm linh của mình. Suy nghĩ là phản ứng với những gì tiếp nhận, và khi bạn trải qua xung đột nội tâm hoặc tự ghét bỏ, phản ứng của bạn sẽ luôn là tiêu cực. Ý thức là gì? Chúng ta tiếp cận nó như thế nào, và tại sao nó lại là nền tảng? Sau khi đọc cuốn sách này, bạn sẽ hiểu sâu hơn về cách một người giác ngộ trải nghiệm ý thức, mối quan hệ giữa ý thức và tâm trí, và những con đường mà một người có thể đi để đạt đến trạng thái giác ngộ. Ý thức là một chủ đề nóng hổi hiện nay. Các nhà thần kinh học, triết gia và tâm lý học đều đưa ra nhiều lý thuyết khác nhau, và cuộc tranh luận xung quanh nó chưa bao giờ sôi nổi đến thế. Có rất nhiều lý thuyết về ý thức, có thể được chia thành nhiều loại: lý thuyết duy vật, hoặc vật lý, lý thuyết nhị nguyên, lý thuyết xuất hiện, lý thuyết nhận thức và tính toán, lý thuyết hiện tượng học và hiện sinh, cùng nhiều lý thuyết khác. Các lý thuyết duy vật khẳng định rằng ý thức phát sinh hoàn toàn từ các quá trình vật lý trong não. Theo những quan điểm này, ý thức cuối cùng có thể được giải thích dựa trên hoạt động thần kinh và cấu trúc não. Nói cách khác, ý thức là sản phẩm phụ của hoạt động não bộ. Mặt khác, thuyết nhị nguyên cho rằng ý thức về cơ bản tách biệt với các quá trình vật lý. Những người theo thuyết nhị nguyên cho rằng tâm trí không thể quy giản về não bộ hay hoạt động của nó, cho rằng ý thức tồn tại vượt ra ngoài phạm vi vật chất đơn thuần. Chủ nghĩa hiện sinh cho rằng ý thức phát sinh như một thuộc tính mới nổi của các hệ thống phức tạp. Nó không phải là thuộc tính vốn có của các yếu tố đơn giản,
mà là một hiện tượng xuất hiện khi các hệ thống đạt đến một mức độ phức tạp nhất định. Theo quan điểm này, ý thức là một thuộc tính bậc cao không thể được giải thích đầy đủ bởi các thành phần cấu thành của nó. Các lý thuyết nhận thức và tính toán cho rằng ý thức có thể được hiểu thông qua các chức năng nhận thức hoặc các mô hình tính toán. Những lý thuyết này thường coi não bộ như một hệ thống xử lý thông tin, trong đó trải nghiệm có ý thức được xem là đầu ra của các cơ chế xử lý phức tạp. Các lý thuyết hiện tượng học và hiện sinh tập trung vào trải nghiệm chủ quan cảm giác khi có ý thức. Những lý thuyết này nhấn mạnh góc nhìn ngôi thứ nhất, cố gắng hiểu ý thức từ bên trong, thay vì chỉ đơn thuần là một hiện tượng khách quan bên ngoài. Sự đa dạng của những lý thuyết này phản ánh sự phức tạp và bí ẩn của ý thức, khiến nó trở thành một trong những chủ đề sâu sắc và khó nắm bắt nhất trong triết học, khoa học thần kinh và khoa học nhận thức. Một trong những thách thức lớn nhất đối với tất cả các lý thuyết này là cái được gọi là vấn đề khó về ý thức. Điều này đề cập đến khó khăn trong việc giải thích tại sao và bằng cách nào những trải nghiệm chủ quan hay qualia phát sinh từ các quá trình vật lý trong não. Bài đọc tập 1 này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mời các bạn tiếp tục đón nghe tập 2 vào video podcast kế tiếp với chủ đề Bạn có thể tin vào sự thật. Thân chào, Daily Life Podcast, Anthony L.